Nguyện xin Giêsu thương mến cho duyên tình mãi nở hoa. Nguyện xin Giêsu đến trong nhà cho đời hòa tiếng ca. Nhiều khi xem hoa nở chờ trăng lên, nương tay vóng đón lời ru hời. Chúa đã vui trong phận người, Ngài vui trong thân phận chúng con. Ngài xem muôn hoa thắm vườn nhà, Ngài nghe tiếng hát mẹ cha. Ngài 30 năm thấy thuận hoa và thấy nghĩa tình thiết tha. Nguyện xin Giêsu thương mến cho duyên tình mãi nở hoa. Nguyện xin Giêsu đến trong nhà cho đời hòa tiếng ca.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
con quỳ đây dâng Chúa tiếng ca cảm tạ. Chúa cho con người bạn đường sống như bạn đời. Xin cho nàng như mây trên ngàn, như suối nồng nàn, có thương yêu nâng đỡ ủi an, sắt son hiền ngoan. Con quỳ đây dâng Chúa tiếng ca cảm tạ. Chúa cho con người bạn đường sống như bạn đời. Cho chàng như mây huy hoàng, như sóng ngập tràn, bước hiên ngang trên lối trần gian, sống vui trọn đời. Nguyện cầu cho nhau, nguyện cầu cho nhau luôn thắm tình ban đầu, mãi mãi cho anh tươi sáng niềm tin, mãi mãi cho em thơm ngát ân tình. Nguyện cầu cho nhau, nguyện cầu cho nhau. Trong tình yêu Thiên Chúa bao là tuyệt vời. Nắm tay nhau cùng hẹn lời mến yêu trọn đời. Xin cho nàng chung câu ân tình xây đắp gia đình, sống bên con qua những buồn vui, vững tin ngày mai. Trong tình yêu Thiên Chúa bao là tuyệt vời. Nắm tay nhau cùng hẹn lời mến yêu trọn đời. Xin cho chàng dẫn lòng muôn trùng luôn bước uy hùng, sống bên con nâng đỡ chở che lối đi đường về. Nguyện cầu cho nhau, nguyện cầu cho nhau luôn thắm tình ban đầu, mãi mãi cho anh tươi sáng niềm tin, mãi mãi cho em thơm ngát ân tình. Nguyện cầu cho nhau, nguyện cầu cho nhau. Hy sinh đưa dẫn đàn con sống theo tình yêu. Xin tình yêu Thiên Chúa đến trong gia đình, mãi tương lai một cuộc đời thắm hương trọn tình. Xin cho chàng vui quên thân mình, nâng đỡ gia đình, thiết tha hiền hòa. Nguyện cầu cho nhau, nguyện cầu cho nhau luôn thắm tình ban đầu, mãi mãi cho anh tươi sáng niềm tin, mãi mãi cho em thơm ngát ân tình. Nguyện cầu cho nhau, nguyện cầu cho nhau. Nguyện cầu cho nhau, nguyện cầu cho nhau luôn thắm tình ban đầu, mãi mãi cho anh tươi sáng niềm tin, mãi mãi cho em thơm ngát ân tình. Nguyện cầu cho nhau, nguyện cầu cho nhau.
chung xa ai còn vẫn vương sông hồ, mà nơi đây bỗng dừng bước phiêu du. Ở đây có bếp lửa hồng và nơi đây có mối duyên nồng, cùng nơi đây em đang chờ anh xây mộng kết thơ. Ngày anh đến ấm lại mùa đông giá lạnh mịt mờ, ngày anh đến cánh hoa vườn em ngát hương, sẽ không còn những u buồn chúng mình mãi gắn bó suốt đời nhau. Ngày anh đến với em gió cũng hát lao sao cùng đàn em trong vườn xuân. Nhìn chung xa ai còn vẫn vương sông hồ, mà nơi đây bỗng dừng bước phiêu du. Ở đây có bếp lửa hồng và nơi đây có mối duyên nồng, cùng nơi đây em đang chờ anh xây mộng kết tơ. Ngày anh đến ấm lại mùa đông giá lạnh mịt mờ, ngày anh đến cánh hoa vườn em ngát hương, sẽ không còn những u buồn chúng mình mãi gắn bó suốt đời nhau. Ngày anh đến với em gió cũng hát lao sao cùng đàn em trong vườn xuân. Mùa đông giá lạnh mịt mờ, ngày anh đến cánh hoa vườn em ngát hương, sẽ không còn những u buồn chúng mình mãi gắn bó suốt đời nhau. Ngày anh đến với em gió cũng hát lao sao cùng đàn em trong vườn xuân. Thay mặt cho anh chị tôi, quý tộc và đại gia, xin gửi đến ông bà Diên cũng như kính chào bác, quý tộc và đại gái và lời chào trân trọng nhất, xin được kính chào. Vỗ tay. Vâng, hôm nay là một ngày đại hỷ của bên gia đình, thì tôi xin thay mặt cho anh chị cũng như quý tộc và đại trai đến đây cùng các đại vật, dân thứ nhất là dân lên tổ tiên, quý gia tộc và đại gái cũng như ông mang bài thăm mua, kính chào bác. Để xin phép nhận cháu Nguyên về làm vợ cũng làm dâu con trong gia tộc và gia đình chúng tôi. Đây là những cái vật dây đỏ như tổ tiên, đầu màu ăn trái theo truyền thống dân tộc Việt Nam. Xin ông đại diện cũng như quý cha bác cùng ông bà chú cô nhận những lễ vật và gia đình tôi đi sang xin kính chào. Tôi xin thay mặt cho gia đình họ nhà gái chân thật rất vui vẻ nhận lời cho như là rượu trà, còn đây là mâm ngũ quả để dâng lên tổ tiên ông bà bên cái tập hoàng gái, đây là chầu cầu mới đầu là không có chuyện biết được cái đặt mua cho này cháu em và đây cái áo dài mà mẹ chồng đã sắm cho cô dâu trong ngày cưới. Xin ông dặn trong ngày chuyện tất cả những tấm lòng của các ông bà anh chị, tất cả các gia đình của họ người ta đã đến hôm nay rất nhiều. Đó là cái bộ lễ trang trọng ngày hôm nay.
xong về nhà chồng cũng để cho cháu báo hiếu cha mẹ rồi đi nói thứ nhất là cha mẹ ông bà cha bác nên đi tập rồi cả. Xin được kính mời mọi người cùng lại cha bác
lớn sẽ hoặc nhà trai để dự giờ cứ làm đi. Tình ta như sóng du con thuyền tình, em thấy không
giấc mơ tuyệt vời. Che mắt đôi ta có con chim sâu chỉ lối, vườn cau thơm ngát hương hoa, hỡi em theo anh vào nhà. Vườn cau thơm ngát hương hoa, hỡi em theo anh vào nhà. Đường che che mắt đôi ta có con chim sâu chỉ lối, vườn cau thơm ngát hương hoa, hỡi em theo anh vào nhà. Chào bác, tôi Quý Tộc và gái. Hôm nay do nhà trai của tôi rất vui mừng mừng đón cháu Quyên về làm vợ của cháu Khang, làm dâu con dòng tộc và nhà trai của tôi. Vì trước khi cháu được về làm dâu này thì tôi xin phép ông đại diện cũng như các cha bác được làm thủ tục tôn giáo của gia đình chúng tôi trong lễ thành hôn này. Là trước nhất là chương trình là dâng hai cháu lên bàn thờ Thiên Chúa và mẹ Maria, sau đó là lễ gia tiên và cuối cùng là tiệc mừng lễ tân mừng cháu Quyên về nhà này. Xin mạnh phép ông cũng như quý cha bác đó, tôi bắt đầu chương trình. Thần Amen. Lạy Chúa Giêsu Kitô, xin Chúa hãy đón nhận gia đình mới, một con dâu mới của gia đình chúng con dâng lên Chúa những niềm vui cũng như những đau buồn. Xin Chúa thánh hóa và chúc lành tình yêu của chúng con hôm nay và mãi mãi trong cuộc đời. Xin mẹ hãy đón nhận chúng con một gia đình mới, một gia đình trẻ. Mẹ ơi, đời con dõi bước theo mẹ, lòng con biết nói gương mẹ, xin mẹ dạy con hai tiếng xin vâng. Mẹ ơi, đường đi trăm ngàn gian khó, hiểm nguy dân tràn đầy đau, xin mẹ dạy con hai tiếng xin vâng. Xin vâng, mẹ dạy con hai tiếng xin vâng. Hôm qua, hôm nay và ngày mai, xin vâng, mẹ dạy con hai tiếng xin vâng. Hôm nay, tương lai và suốt đời. Sau đây là lễ gia tiên. Xem chị dạy thắp nén hương lên bàn thờ. Các cháu hãy thắp lên bàn thờ tổ tiên để nhớ đến công ơn sinh thành. Con ra đời có mẹ cha là trời cao biển lớn bao la. Trái đơm hoa
xin cho con ở giữa gia đình, xong làm sao đền đáp ân tình, ơn điền chơi y thấm trong tim. Cô cha và con và hảo thật hai em đến gia đình mới và xin được giới thiệu trưởng bối bà Lợi lên nhận cháu, có chút quà để mừng cho cháu trong ngày này. Rồi, xin cảm ơn bà Lợi. Kế tiếp xin được kính mời bà ngoại của cháu Khang lên nhận cháu dâu. Rồi, xin được cảm ơn bà. Rồi, xin được cảm ơn bà. Sau đến vai vế là bằng vai với lại bố chồng con là có bác ý tất cả lên nhận cháu. Bác phiếu ở đây diễn bên ngoài lên nhận cháu. Con này rất là nhanh. Rồi kế tiếp là hai bác bằng lên nhận cháu. Chưa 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 tuần này tôi nghe muốn được quay mặt lại mong người lên rồi chị rồi cảm ơn các anh các chị hết được không? Hết được không? Tôi thì cũng chương trình nhận họ đến đây là kết thúc. Xin mời quý cha bác hai bên gia đình chúng ta ra ngoài sân. Mừng
bà con ơi, nâng ly lên nè. Vui cùng cô dâu chú rể mới nè. Ok, 1, 2, 3, vô. Uống vui vẻ nha, uống say mà không được xỉn nha. Nhớ đó nha, ok. Cùng nâng ly để uống nhâm nhi dài chung rượu nồng, mình mừng cô dâu chú rể thương nhau, chúc họ hạnh phúc nè, ta cùng nâng ly. Chung bước đi, yes I do, anh yêu em hơn ngàn năm say, yes I do,
đến khi bắt đầu, mình sẽ hạnh phúc dù ở nơi đâu. Chỉ cần có nhau. Là vòng tay yêu thương mong mãi không rời, từng phút
chào đón thưa quý vị để có mặt trong buổi tiệc cưới của chúng tôi ngày hôm nay. Và lời nói đầu tiên cho phép Ngọc Nhung xin được thay mặt Lily Ballad, dịch vụ cưới hỏi Kim Trung sẽ được gửi đến toàn thể quý vị có mặt trong buổi tiệc ngày hôm nay. Lời chúc sức khỏe và lời chào thân thương nhé. Chào mừng kính thưa quý vị thân mến, cứ một buổi tối buồn xuống là mời chúng ta lại muốn trở về nhà. Trở về nhà vì đó có những người mà chúng ta yêu thương. Trở về nhà vì đó có những người mà chúng ta chia sẻ. Và ngày hôm nay là ngày 21 tháng 8 năm 2019, là ngày đầu tiên của cô dâu và chú rể về chung một nhà. Và cũng ngày hôm nay còn được quý vị có mặt trong buổi tiệc để cùng chúc mừng hạnh phúc cho cô dâu và chú rể. Và để mở đầu chương trình chúc mừng hạnh phúc ngày hôm nay thì chúng ta hãy cùng nhau hướng mắt lên sân khấu và cùng chào đón với màn rước dâu. Mãi mãi. Gió lại
cho gia đình bay đi, và chắc hẳn cô dâu và chú rể của nhau. Hôm nay thì cầu chúc xin được mời cô dâu và chú rể cùng nhau về. Cảm ơn dành cho cô dâu và chú rể, và xin được chúc cho tình vui chung một nỗi vui, nước mắt rơi mùa xuân.
sống chung nhau một anh đời. Anh đã từng kia em hay chẳng thể kỳ phụ em được việc nhà. Tôi tâm vẫn bị hoa rồi chẳng cùng em được chuyện gần xa. Nhưng ngày nào viết câu hát về người ta từ hơi bao đầu. Thì riêng chỗ này chỗ kia tôi về em cũng chỉ có tay không. Cảm ơn em như thằng ngày qua em đã đến bên anh. Cảm ơn em đã hậu phương cho ước mơ trong anh. Xin lỗi em vì những lời em thức muốn nhịn đói trên cơm. Anh rất yêu em và con bạn ấy. Xin tiếp tắt hai mẹ con nhiều.
chợt nhận ra đã từ lâu lắm rồi, kể từ khi chúng mình vừa nhìn thấy nhau, con tim đã yếu đậm sâu vào anh. Kể từ giây phút này mình cùng nhau hướng về một mái ấm mãi về sau. Cảm ơn những điều đưa ta đến bên nhau, cảm ơn từng lời nói quá mau. Giấc mơ mình cùng xây đắp cho nhau, nắm tay và đi hết cuộc đời. Ngày dài đêm trôi yêu nhau và bên nhau. Dài đêm trôi.